Người đàn ông này ở trên mái nhà, dùng đũa gắp một miếng thịt ba chỉ đưa tới bên cửa. Không ngừng gọi, người đàn ông cẩn thận thổi miếng thịt trong tay. Anh ta đang làm gì vậy? Người đàn ông nói rằng anh ta cố giúp đỡ tên nhóc trong đó. Nó đã ở trên nóc nhà được 3 tháng rồi. Đây là một cái lỗ thoát nước trên mái nhà, nhưng có gì bên trong cái lỗ? Thật không thể tin được tên nhóc này đã ở đây 3 tháng. Chàng trai nói có một con chó trong đây, nó trốn trong đó, không chịu ra ngoài. Người quay phim nhìn vào cái lỗ, nhưng không thấy gì cả. Chàng trai cho biết, con chó chỉ ra ngoài khi đói và không có ai. Vì vậy, chàng trai thường đặt thức ăn và nước bên ngoài lỗ. Sau đó rời khỏi mái nhà, nhìn từ xa qua camera. Sau một thời gian, một con chó trắng nhỏ ló đầu ra khỏi lỗ. Nó rất cẩn thận, cơ thể vẫn còn ở trong cái lỗ, cẩn thận ăn thịt nướng. Chàng trai không thể chờ đợi được nữa, nhanh chóng chạy qua, nhưng con chó đã trốn vào hang. Sau đó chàng trai chỉ biết cười. Lát sau mẹ của chàng trai đến và nói rằng con chó đang ở gần lỗ. Mày nghĩ mày có thể chạy nhanh hơn 4 chân sao? Chị gái nghĩ con trai mình thật là nực cười. Chàng trai nói rằng vì cậu rất muốn nuôi một con chó. Vì vậy từ bạn bè của cậu ấy mang một con chó trắng về nhà. Mẹ của chàng trai cũng rất thích con chó này. Chàng trai nghĩ ở trên mái nhà của mình xây một cái chuồng cho chó. Khi cậu ta thả con chó ra khỏi lồng, đặt trên nóc nhà và quay lại lấy thức ăn cho con chó. Không ngờ rằng sau khi chàng trai rời đi, con chó còn cảm thấy sợ hãi, đã bỏ trốn vào một cái lỗ thoát nước trên mái nhà. Càng không ngờ con chó lại chui vào cái lỗ thoát nước và không chịu ra ngoài. Cái lỗ này rất sâu, cả hai bên lỗ đều được thông qua. Nếu con chó không tự đi ra, không có cách nào để bắt con chó từ bên trong. Chàng trai nói, cậu ta đã thử rất nhiều cách, những chiếc váy làm từ hộp giấy và cả lồng sắt nữa, nhưng con chó đều không bị lừa. Mọi phương pháp đều thất bại. Thế là chàng trai dựng một cái lều trên mái nhà để trông chừng con chó. Người mẹ chỉ biết lắc đầu trước hành động của con trai mình. Kể từ khi con chó trắng này chui vào lỗ, cậu ta đã ở trong lều trên mái nhà 89 ngày rồi. Đến tối, sau khi chàng trai và tình nguyện viên rời đi, con chó thò đầu ra khỏi hang. Nó có vẻ đói, nhưng vẫn rất cảnh giác. Nó chỉ nằm ở cửa hang thò đầu ra. Cho dù có chui ra khỏi lỗ, nó cũng không bao giờ đi quá xa khỏi cái lỗ. Con chó nằm một nửa trong cái lỗ, kêu lên vài tiếng, cho thấy mình đang đói. Sau khi con chó trắng sủa một lúc, lại chui vào cái lỗ đó. Chàng trai vô cùng bất lực, không biết phải làm gì. Ngày hôm sau, các tình nguyện viên đã liên lạc với những chuyên gia. Sau khi nghiên cứu, các chuyên gia đã nghĩ ra một giải pháp tuyệt vời. Nhân viên ở trên lỗ hổng đã đặt một cái bẫy. Họ gắn một sợi dây vào tấm chắn, lấy dây câu ra khỏi lan can và kéo nó tới lối đi trên mái nhà. Và khi bạn thả dây ra, tấm chắn phía trên lỗ hổng sẽ rơi xuống. Nhân viên quấn dây câu vào lan can cầu thang, sau đó cho nước và thức ăn vào lỗ. Họ trốn đi và lặng lẽ quan sát qua camera. Sau một thời gian, con chó chui đầu ra khỏi lỗ. Điều mà tôi không ngờ tới, con chó nhận ra môi trường đã thay đổi. Nó trở nên thận trọng hơn. Nó sủa lên vài tiếng trước khi ra khỏi cái lỗ và nhanh chóng chui vào cái lỗ đó. Mọi người chỉ có thể lặng lẽ chờ đợi. Sau một thời gian, con chó lại chui ra. Nó nhìn xung quanh một cách cẩn thận. Mặc dù nó đã rất đói, nhưng nó vẫn rất cảnh giác, không ngay lập tức đi ăn thức ăn trong chậu, mà ngập ngừng ở lỗ hổng. Các tình nguyện viên cắt đứt dây câu và tấm ván rớt xuống. Con chó quay đầu lại và chạy, nhưng cái lỗ đã bị chặn. Con chó muốn trốn trở lại cái lỗ, nên vô cùng khẩn trương. Nó cũng rất bối rối, đi qua đi lại trước cái lỗ. Chàng trai cầm lưới, như một con thú chạy ra khỏi cầu thang. Chú chó nhỏ trốn trong lỗ 3 tháng, cuối cùng cũng bị cậu bắt được. Bác sĩ thú y nhanh chóng đến an ủi chú chó, cẩn thận đưa chó ra khỏi lưới. Chó trắng dưới sự vuốt ve của bác sĩ thú y bắt đầu từ từ bình tĩnh lại. Chàng trai nói cậu ấy rất hạnh phúc. Sau 89 ngày trên mái nhà, cuối cùng hôm nay chú chó cũng được cứu. Sau đó chú chó được đưa đến bệnh viện thú y. Bác sĩ thú y khám toàn thân cho nó và nói nó rất khỏe mạnh. Chàng trai chăm sóc chú chó rất chu đáo. Cậu ấy dùng xà phòng tắm cho chú chó. Con chó trắng sau khi tắm trông rất xinh đẹp, giá trị nhan sắc cũng khá cao. Chàng trai đã đặt một cái chuồng trên mái nhà cho con chó và đặt tên cho nó là Chun Săn. Con chó nằm trong chuồng chó, khóe miệng nhếch lên. Chàng trai vui vẻ chuẩn bị cho con chó một món gà ngon, chào đón chú chó chính thức trở thành một phần của gia đình. Con chó rất nhanh chóng thích chủ nhân mới này. Chun Săn có thể gặp được một chủ nhân như vậy thích nó, có thể nói là vô cùng hạnh phúc. Hy vọng con chó sẽ sống hạnh phúc và khỏe mạnh với chủ nhân. Chàng trai này đang đi dạo, bất ngờ phát hiện dưới cống có một đám mèo con.
Có vẻ như những đứa trẻ này đã bị bỏ rơi. Chàng trai vội vã gọi nhân viên cứu hộ tới. Khi nhân viên cứu hộ xuống cống, thì thấy lũ mèo con sợ hãi trốn cùng nhau. Có vẻ như chúng đã mất niềm tin vào con người. Để giành lại sự tin tưởng của các bé mèo, nhân viên cứu hộ phải từ từ bò qua, sau đó đưa ngón tay cẩn thận an ủi bọn chúng. Kết quả là bọn nhỏ bị nhiệt tình bất ngờ này dọa sợ, kêu meo meo không cho nhân viên cứu hộ đến gần. Đội cứu hộ phải tạm dừng hoạt động để mèo thích nghi trước, khi đó mới thuận lợi khiến cho đám mèo con yên tĩnh lại. Nhìn đôi mắt ngây thơ của lũ mèo con, tôi chỉ muốn gói ghém tất cả và mang đi, nhưng lúc này nhân viên cứu hộ cũng nắm bắt được thời cơ, quyết đoán ra tay cầm lên một con, sau đó đưa cho đồng đội phía sau. May mà mèo con ngoan ngoãn nghe lời, không có sự phản kháng nào. Dường như chúng cũng hiểu, họ không có ý xấu, nhưng không ngờ rằng một cuộc sống lang thang không làm hỏng vẻ ngoài của những đứa trẻ. Chúng vẫn rất ngọt ngào và dễ thương, ai nhìn vào cũng sẽ thích. Sau 20 phút giải cứu, 5 con mèo con cuối cùng cũng đã được cứu ra, và sau đó chúng được một bà lão nhận nuôi. Bây giờ lũ mèo con cuối cùng cũng có một ngôi nhà và một cuộc sống mới đang chờ đợi chúng. Tất nhiên phải cảm ơn những người đã làm việc chăm chỉ, và cũng mong mọi người đừng bỏ rơi thú cưng của mình, bởi vì không phải tất cả những con mèo lang thang đều may mắn có được vị cứu tinh. Cuối cùng, chúng ta hãy cùng nhau đối xử tử tế với những sinh mạng nhỏ bé dễ thương này. Để ngăn chặn những con vật lang thang, một âm thanh thút thít phát ra từ một khe đá. Bên trong rốt cuộc có thứ gì? Đêm đầu tiên, có một chị gái nói. Cô ấy nghe thấy trong khe đá truyền đến tiếng khóc thê lương. Chị gái đưa mọi người đến đây. Từ khe hở có thể nhìn thấy một bóng dáng màu trắng. Nó không ngừng kêu lên, nhưng hòn đá rất lớn, mọi người không thể rời hòn đá đi được. Có một chàng trai đưa tay vào trong khe đá. Chàng trai nói hình như là một con chó nhỏ, nhưng khe đá quá hẹp, không thể kéo nó ra khỏi khe đá. Vì đã quá muộn, nên chỉ có thể đợi đến sáng hôm sau. Sáng sớm, mọi người lại đến đây. Từ khe đá có thể nhìn thấy mặt chó con, miệng nó vẫn không ngừng kêu. Khe đá kẹp chặt nó, khiến nó không thể di chuyển. Để chú chó nhỏ có thể sống sót, cô gái đã dùng đũa đút một ít sữa vào miệng nó. Có lẽ là bản năng sinh tồn, nên nó đã mút sữa trên đầu đũa. Đưa camera vào bên trong, có thể thấy hai chân nó dính chặt vào nhau, và còn cả dây rốn trên bụng. Hình như là một con chó nhỏ mới sinh không lâu. Lúc này trời bắt đầu đổ mưa nhỏ, cần phải nhanh chóng giải cứu chú chó con. Vì tảng đá quá lớn, nên chúng tôi phải tìm đến đội cứu hộ chuyên nghiệp. Nhân viên cứu hộ nói, nếu đẩy nhầm hòn đá, có thể khiến những hòn khác sụp đổ theo. Phải đảm bảo không gian của khe hở bằng cách chèn túi khí, rồi từ từ rời hòn đá đi. Chị gái ở một bên lo lắng chờ đợi. Nhân viên cứu hộ cẩn thận di chuyển tảng đá lớn, phải mất rất nhiều công sức, cuối cùng cũng cứu được con chó nhỏ bị kẹt trong khe đá. Nhân viên cứu hộ phủi sạch đất trên người chó con, làm khô lông của chúng bằng máy sấy, và chăm sóc một cách đơn giản. Bác sĩ thú y nói, chó con không có vấn đề gì đáng lo ngại, chỉ là bị kẹt trong khe đá nên có vài vết xước. Bác sĩ thú y đưa ngón tay vào miệng con chó nhỏ. Nó ngay lập tức mút lấy. Con chó nhỏ đáng thương ở đây, mà sao lại không thấy chó mẹ? Sau khi các nhân viên cứu hộ tìm kiếm, cuối cùng ở dưới một căn nhà gần đó, đã phát hiện ra một ổ chó con. Nhân viên cứu hộ chui vào trong, nhưng sau khi so sánh, những con chó này và con chó con được cứu ra từ khe đá không phải là cùng một ổ, nhưng không thấy chó mẹ đâu, nên vẫn nhốt nó vào lồng và chuyển chúng đến nơi an toàn. Một lúc sau, một con chó trắng xuất hiện gần đó, có vẻ nó là một con chó cái mới sinh. Nhân viên cứu hộ lôi cái lồng ra, đặt chó con lại gần đó, sau đó mở lồng chờ chó mẹ đến, đồng thời đặt một cái cũi bên cạnh lồng và trốn vào sau tường, yên lặng chờ chó mẹ xuất hiện. Một lát sau, chó mẹ tìm thấy những con chó con trong lồng, nó nhấc từng con chó con ra khỏi lồng. Chó mẹ thông minh, trực tiếp công chó con vào cái cũi bên cạnh, công xong con này lại tiếp tục con khác, từng con một. Rất nhanh, chó mẹ đã đem tất cả chó con di chuyển sang cái cũi bên cạnh. Sau khi chuyển xong, chó mẹ nằm trong ổ và bắt đầu cho con bú. Bác sĩ thú y đưa chú chó con cứu được từ khe đá, đặt thử trước mặt nó. Chó mẹ ngửi ngửi, không ngờ lại lập tức liếm nó. Mặc dù đây không phải là con của nó, nhưng chó mẹ cũng rất thích con chó nhỏ này. Nhưng chó mẹ gầy quá, không có sữa. Để bổ sung thêm dinh dưỡng cho chó mẹ, các nhân viên cứu hộ đã chuẩn bị rất nhiều thức ăn cho nó. Chó mẹ rất đói, nhanh chóng ăn hết thức ăn trong bát. Sau khi ăn xong trở về ổ tiếp tục cho con bú. Chú chó nhỏ được cứu, dưới sự chăm sóc của bác sĩ thú y, cuối cùng cũng được bú sữa mẹ. Chó mẹ nhìn con chó nhỏ được cứu, nó biết đó không phải con mình, nhưng cũng không bài xích, lại còn đối xử với nó như con ruột của mình. Bác sĩ thú y nói, mặc dù con chó nhỏ này không phải con của nó, nhưng vì tình mẫu tử,
chó mẹ cũng sẽ yêu thương nó như những con chó con khác. Cuối cùng, chị gái tốt bụng nói, cô ấy sẵn sàng chăm sóc chó mẹ và đàn chó con này. Hy vọng chó mẹ và các con của nó sẽ sống hạnh phúc mãi mãi về sau.